Vâng, mời quý vị và các bạn cùng 24 giờ Sport đến với sới vật dân tộc Chùa Sàn, Phương Sơn, Lục Nam, Bắc Giang 2024. Hình ảnh rất ngộ nghĩnh và độc đáo. Tất cả các vận động viên cũng như ban tổ chức ra sới vật giữa hồ phải ra bằng thuyền rồng. Và bây giờ mời quý vị và các bạn đến với trận thi đấu vật nữ dân tộc. Đô đã từng giành tấm huy chương bạc tại ASEAN. Vậy là trọng tài loa trận đấu này đang nhầm lẫn rất nhiều, có phần khá lung túng. Ví dụ nữ đô mang trang phục đỏ là đô Nhung của Bắc Ninh, và nữ đô mang trang phục xanh là nữ đô Phạm Ngọc Hoa của Hải Phòng. Nguyễn Thị Nhung Bắc Ninh trang phục đỏ và Phạm Ngọc Hoa của Hải Phòng trang phục xanh. Idol của chúng ta thực hiện nghi thức xe đạp. Idol của chúng ta đều là những đô bé khỏe, bé ngoan, béo mập. Idol đều có bề dày lịch sử cũng như bề dày thành tích. Cô Nhung của mình cũng là một kiện tướng vật nữ quốc gia, đã từng thi đấu cho đội tuyển vật nữ tỉnh Thái Nguyên cách đây rất nhiều năm rồi. Liên tục là những pha solo giữa hai đô béo mập quốc gia. Hai nữ đô xinh đẹp đến từ Kinh Bắc và thành phố Hoa Đỏ, Hải Phòng. Đô Phạm Ngọc Hoa trang phục xanh là một đô vật khét tiếng trên các mặt sân sới hội làng. Một nữ đô đang thuộc biên chế của đội tuyển vật nữ tỉnh Hải Phòng. Ngoài sới rồi, trọng tài phát xanh thanh sới vật Chùa Sàn là một trọng tài MC bóng đá, nên có lẽ trọng tài đã nhiều đôi lúc nhầm lẫn và nói quá nhiều, nên là quý vị các bạn cũng thấy được là không khí vui nhộn như những trận bóng đá Euro đang diễn ra vậy. Ngoài sới rồi, hai nữ đô xinh đẹp chúng ta tiếp tục thi đấu ở khu vực giữa sới. Trận đấu tiếp tục. Điều khiển trọng tài này, trận đấu này là một trọng tài thuộc biên chế của Sở Giáo dục Thể thao tỉnh Bắc Giang, đã về góp vui với hội làng Chùa Sàn, Phương Sơn, Lục Nam. Chưa có vấn đề gì xảy ra. Quý vị các bạn vừa thấy đô Nhung của Bắc Ninh có một đòn đánh làm nổi chân đô Hoa của Hải Phòng. Tuy nhiên chưa có vấn đề gì, bởi thể lệ thi đấu của hội vật dân tộc Chùa Sàn, Phương Sơn, Lục Nam là thi đấu theo thể thức đi chết, có nghĩa là khi đánh bại đối phương nổi chân lên khỏi mặt thảm hoặc lấm lưng trắng bụng, nhưng phải khống chế đối phương ở tư thế lấm lưng trắng bụng trong vòng từ 3 đến 5 giây. Chúng tôi vẫn thường gọi là luật vật đi chết. Một miếng sườn của đô Nhung rất đẹp, tuy nhiên vẫn chưa có gì xảy ra. Nếu như theo luật thi đấu của vật dân tộc Việt Nam do Liên đoàn vật Việt Nam sửa đổi bổ sung mới nhất 2021 thì ở đòn đánh vừa rồi đã có thắng thua khi làm nổi chân đối phương lên khỏi mặt thảm hoặc lấm lưng, lấm hai vai trên mặt thảm là đô đó sẽ giành được thắng lợi. Vừa rồi thì Ngọc Hoa cũng đã thực hiện một đòn đánh rất hay, nổi chân của đối phương lên khỏi mặt thảm. Tuy nhiên chưa khống chế được đối phương, phải khống chế được đối phương. Khống chế được đối phương trong vòng từ 3 đến 5 giây thì các trọng tài điều khiển thảm mới công nhận những đòn đánh có thắng thua. Một miếng quấn quật rất hay, một miếng quấn qua vai rất đẹp mắt của đô Nhung Bắc Ninh. Đô Nhung cũng từng thi đấu
trước kia là thi đấu cho đội tuyển vật nữ tỉnh Thái Nguyên, và bây giờ thì Đô Nhung đã không còn tập luyện và thi đấu chuyên nghiệp vì lòng mến mộ với bộ yêu thích bộ môn võ vật, nên Đô Nhung đã xuất hiện trên các mặt sân sới hội làng. Đặc biệt là ngày hôm nay Đô Nhung đã xuất hiện trên mặt sân sới hội vật dân tộc Chùa Sàn. Đây là vòng loại đã vào sâu vòng loại bên trong rồi. Để lại thi đấu là thi đấu theo nhiều vòng, và đến cuối cùng thì xếp hạng những đô còn góp mặt ở những vòng đấu cuối cùng. Trận đấu sôi nổi, hấp dẫn, một miếng cuốn. Liệu đô không được, đô Hoa của Hải Phòng không thể khống chế được Đô Nhung. Một đòn cuốn qua vai khá đẹp mắt. Tiếp đến là một đòn đánh rất hay, liên tục có những đòn đánh, những đòn solo ngoài sới rồi. Hai nữ đô của chúng ta, hai đô béo mập của chúng ta cẩn thận, bởi vì rơi xuống hồ Chùa Sàn rất nhiều cá sấu, cá mập, mà hai nữ đô của chúng ta đã gọi là hai bé khỏe bé ngoan rồi, rất béo mập trắng phúc pháp như thế này mà rơi hồ Chùa Sàn là rất nguy hiểm. Trận đấu tiếp tục rồi, một đòn khóa rất hiểm hóc của Đô Nhung. Liệu Đô Thúy có làm gì được không? Đô Nhung có khống chế được. Như vậy trọng tài đã cắt còi. Chúng ta cùng xem lại pha làm chậm này. Đô Thúy đã thực hiện một pha sốc nách và khóa rất hiểm. Với thể hình thể lực tốt hơn thì Đô Thúy đã khóa và khống chế đô Phạm Ngọc Hoa của Hải Phòng. Như vậy là Đô Nhung của Bắc Ninh trang phục đỏ đã giành thắng lợi trước Đô Thúy của Hải Phòng trong màu xanh. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi video của 24 giờ Sport. Nếu thấy hay và hữu ích, quý vị các bạn hãy chia sẻ để mọi người cùng được xem, và đừng quên đăng ký kênh để đồng hành cùng 24 giờ Sport trong các giải đấu tới đây. Xin chào quý vị các bạn.